Cung dường tất cả phần, cung dường tất cả pháp, cung dường tất cả tăng, quyền đoạn tất cả việc ác, quyền làm tất cả việc thiện, quyền độ tất cả chúng sanh. A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật. Xin cung thỉnh đại chúng chắp tay trang nghiêm hành kính lắng lòng thanh tịnh và suy ngẫm những điều như sau. Thức ăn này là tác phẩm của đất trời, là công phu của sự lao tác. Chúng con xin nguyện sống và tu tập cho xứng đáng khi họ dùng thức ăn này. Xin cung thỉnh đại chúng tay bát cơm dùng ba muỗng đầu tiên. Muỗng thứ nhất, con xin nguyện sống và tu tập cho được an vui. Muỗng thứ hai, con xin nguyện giúp cho đời bớt khổ. Muỗng thứ ba, con xin học hành buông xả để cho lòng luôn được quan hỷ. Xin cung thỉnh đại chúng đồng đệ bát cơm xuống, chắp tay lại và quán năm phép quán. Quán thứ nhất, con xin xét công phu tu tập của mình nhiều hay ít so với thức ăn này. Quán thứ hai, con xin xét đức hạnh của mình hiếu hay độ mà họ dùng sự cúng dường này. Quán thứ ba, con xin luôn ngừa tâm ham, tâm sân, tâm si là nguồn gốc, là gốc rễ để phát sinh ra mọi tội lỗi. Quán thứ tư, đây là vị thuốc hay để chữa lành bệnh khô gầy cho thân thể. Quán thứ năm, vì ngũ hành tụ đạo nghiệp nên con họ dùng thức ăn này. Con xin nguyện đời đời kiếp kiếp quy phần, con xin nguyện đời đời kiếp kiếp quy pháp, con xin nguyện đời đời kiếp kiếp quy tăng, con xin nguyện đời đời kiếp kiếp quy vào sáng quang minh Phật A Di Đà. Từ nay đến khi con bỏ thân này, con nguyện hay Đức Phật A Di Đà hiện thân phóng quang nhiếp độ cho con vạn sanh Tây phương cực lạc quan. Con xin nguyện đời đời kiếp kiếp quy y Phật, con xin nguyện đời đời kiếp kiếp quy y Pháp, con xin nguyện đời đời kiếp kiếp quy y Tăng, con xin nguyện đời đời kiếp kiếp quy y vào ánh sáng minh Phật A Di Đà. Từ nay đến khi con bỏ thân này, con nguyện hay Đức Phật A Di Đà hiện thân có quan nhiếp độ cho con vạn sanh Tây phương cực
Phật phục nguyện. Hắn mặc y phục thường nhớ công người mãi giờ. Cơm ngày 3 bữa hưởng nhớ đến nỗi khổ nhà nông. Học đạo tỏ hồng luôn khắc ghi lời thầy tổ răng dài. Nguyện cho thí chủ phát tâm cúng dường ruộng phước hiên gieo. Nguyện cho kẻ ăn được siêu người dưỡng hành hơi. Pháp giới chúng sanh đồng sanh về tịnh độ. Nam mô A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đồng sanh về tịnh độ. A Di Đà Phật cung hình đại chúng họ trai. A Di Đà Phật. Và xin cung hình đại chúng ta đây như cụ chúng ta họ trai trong chánh điện. Chúng ta cố gắng đừng nói chuyện, lắng lòng hành tịnh nghe pháp. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Tinh hoa tịnh độ. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Kính chào toàn thể quý Phật tử. Hôm nay Chân Hiếu sẽ nói một ít về Hoằng Nhất Đại Sư. Ngài Hoằng Nhất thì lúc mà chưa xuất gia rất là giỏi về mỹ thuật, về chữ viết, văn chương, cái gì cũng giỏi hết. Mà viết chữ rất đẹp, những cái liễn hay là những cái bài mà Ngài viết, cái chữ lưu lại ở đời quý giá lắm. Những bức tranh Ngài vẽ, Ngài đa tài lắm, nhiều tài lắm. Sau đó thì Ngài đi Nhật về nước thì Ngài đi xuất gia. Ngài có trứ tác cái bộ Nam Sơn Luật Uyển Tòng Thơ, là rất là chuyên về giới luật, bởi vì người ta gọi là luật sư Hoằng Nhất. Ngài chuyên tu tịnh nghiệp nhưng mà chú trọng về luật rất nhiều. Thì Ngài nói là sống thì hoằng truyền giới luật, còn chết thì vãng sanh Tây Phương. Ngài nói là giới luật là bị suy vi rồi, thì Ngài mới phát tâm chấn chỉnh lại, cho nên Ngài viết sách luật, rồi Ngài giữ giới luật. Nhưng mà rất là mến mộ Ngài Ấn Quang, là lễ Ngài Ấn Quang từ xa, giống như là Ngài Ấn Quang là thầy vậy đó, mến mộ dữ lắm. Thì Ngài Ấn Quang cũng có viết thơ cho Ngài, cho nên là Ngài chuyên tu tịnh nghiệp. Thì cái thời đó những cái vị nào mà mến Ngài Ấn Quang là đa số là vãng sanh hết, là những cái vị đó đông lắm quý vị. Mà Ngài Hoằng Nhất là nổi tiếng lắm rồi, thuộc là đại sư rồi. Rồi khi mà mất thì là biết trước ngày giờ. Rồi khi mà thiêu thì được 1.800 viên xá lợi đó. Mà Chân Hiếu có xem cái hình Ngài mất thì Ngài nằm cái thế của Phật, đẹp thiệt đẹp, bình yên lắm. Cái hình đó quý lắm mà cái đó là ở trong cái cốc, ở trong rừng sâu á. Mình nhìn cái nơi cũ kỹ, nhà lá vậy thôi. Còn cái giường tre, giường gỗ cũ kỹ, Ngài để đôi dép ngay thiệt là ngay ở dưới cái giường đó. Xong rồi nằm cái thế của Phật mà vãng sanh Tây Phương. Mình nhìn cái gương mặt là biết tự tại mà an bình lắm.
thời của Ngài Ấn Quang đó. Ngài Hoàng Nhất là lễ bái, cung kính Ngài Ấn Quang lắm. Thì đây là lời dạy của Ngài. Ngài nói là ta thấy người khác chết, trong lòng nóng xót xa, chẳng phải xót kẻ mất, vì sẽ đến phiên ta. Ngài thấy người ta chết thì trong lòng Ngài xót xa mà nóng, giống như là thức tỉnh cái vô thường, nhìn thấy cái mạng người ngắn ngủi. Ta thấy người ta chết thì biết mình cũng sẽ chết. Thì thời gian á, mình nhìn cái đồng hồ mình coi, nó qua 1 giây là mình giảm hết 1 giây tuổi thọ đó. Nó qua 1 giây là giảm hết 1 giây tuổi thọ. Quay qua quay lại thôi là tới 1 năm mà mất 1 tuổi rồi. Thấy người ta chết thì nghĩ tới là mình cũng sẽ chết, mà trong lòng là xót xa, bởi vì lúc nào cũng nghĩ tới sanh tử, lúc nào trong lòng cũng thức tỉnh, không có mê, không có mê trong cõi đời. Rồi Ngài mới nói là việc lớn rốt ráo của đời người, đâu tạm quên trong giây phút ư. Có nghĩa là cái việc vãng sanh Tây Phương là không có quên, 1 giây phút nào cũng không quên trong lòng. Lúc nào cũng muốn giải thoát, lúc nào cũng muốn vãng sanh. Cái tâm chân thành như vậy đó. Chúng ta tu thì phải lấy các ngài làm gương, rồi học hỏi theo, rồi xem cái tâm của mình, coi sáng trưa chiều tối mình có nghĩ về sanh Tây Phương hay không, mình có nghĩ về Phật Di Đà hay không, rồi những cái việc khác mình nghĩ nhiều hay là ít. Mình xem cái tâm, mà nếu mà chân thành á, thì như Ngài nói là không có quên luôn. Cái việc vãng sanh là không có quên. Cái đó là tin sâu nguyện thiết đó. Tin sâu nguyện thiết là không quên cái việc sanh tử nữa. Cái bài này thì nói tới người bệnh, dạy cho mình để mình nghe. Nhưng mà cái cách dạy giống Ngài Ấn Quang Đại Sư, giống 100% luôn. Cái này là học của tổ ra, giống ở trong lá thơ Tịnh Độ lắm. Thì chị Hiếu đọc cho mình nghe. Khi bệnh nặng, phải buông bỏ tất cả việc nhà, cho đến thân tâm của mình, chuyên nhất niệm Phật, một lòng mong cầu vãng sanh Tây Phương. Lúc mà bệnh nặng tới đó, bệnh mà mình thấy là nặng rồi đó, có thể là nguy hiểm đó, thì Ngài nói là buông hết. Đầu tiên là ở bên ngoài, những công việc mà mình lo bỏ hết, không lo nữa. Bao nhiêu công việc mình không lo nữa. Ở bên trong là thân của mình và tâm của mình cũng bỏ luôn, không có lo nữa. Có nghĩa là không có lo cho cái thân này luôn. Bên ngoài bao nhiêu việc đều không lo, ngưng hết, không làm nữa. Bao nhiêu công trình, bao nhiêu việc tính toán, không làm nữa, bỏ hết. Chuyên nhất niệm Phật, một lòng mong cầu vãng sanh Tây Phương. Thì cái này quan trọng lắm. Tại vì mình buông cái thân này rồi thì mình mới mong cầu vãng sanh được. Còn nếu mình chưa buông được thân này thì mình sẽ cầu mau hết bệnh. Thấy cái chữ cầu không? Trong lòng của mình đó, mình phải có trí tuệ, mình nhìn dòm vô cái tâm của mình đó. Coi nó muốn hết bệnh, nó muốn cho thân này khỏe hay là nó muốn đi Tây Phương. Trí phải sáng suốt mà nhận định. Nhiều khi bệnh cái là mình muốn hết bệnh. Mình nghĩ mình chưa chết, mình không sao, mình muốn hết bệnh, thì như vậy thì là nguy hiểm lắm. Cái đó là nghĩ như vậy là sai rồi. Khi mà bệnh xuống đó thì không có nghĩ mà hết bệnh nữa, mà nghĩ con muốn vãng sanh, niệm Phật đi Tây Phương. Cái chết tới là hoan hỷ vui vẻ để đi Tây Phương, chứ không có luyến tiếc, cũng không có nói tại sao mà bệnh nặng, sao không hết bệnh, sao mà bác sĩ chữa không được, tại sao, nhiều cái tại sao vậy đó. Cho nên khi bệnh xuống rồi là xả cái thân tâm. Bao nhiêu công việc bỏ hết, mà trong lòng chỉ là mong đi Tây Phương, mà không có mong hết bệnh nha.
Tại vì nếu mà mong hết bệnh á, thì cái thân này mình sẽ lo và mình sẽ suy nghĩ rất nhiều. Mình sẽ sợ hãi, mình sẽ lo âu, sợ nó không hết bệnh. Chưa có sẵn sàng để bỏ cái thân. Thành ra là khi mà bệnh là quan trọng nhất là cầu vãng sanh. Mà Ngài nói mình làm như vậy đó, mình không cầu hết bệnh nữa mà mình cầu vãng sanh, thì nếu thọ mạng đã hết, quyết định được vãng sanh. Tại vì con người sống thì có số mạng, nó có nghiệp. Cái năm nào tháng nào ta phải đi. Ở trong cái cuốn sổ của mấy vị thần á, nhìn biết hết cái người đó sanh ra ở chỗ nào, lớn lên làm cái gì, rồi cái khi mà chết là bao nhiêu tuổi, chết vì bệnh gì, chết ở đâu. Ở trong cái sổ đó có luôn là bệnh gì chết nữa đó. Cho nên là nó có số mạng. Thành ra cái mạng đã hết rồi đó thì mình cầu lành bệnh là không được. Cho nên là mình phải sáng suốt. Khi mà bệnh là nghĩ cái mạng mình tới đây có thể hết, buông xả hết. Thì nếu mà như vậy đó mà cái mạng hết đó, thì liền sanh Tây Phương. Tại cái trong lòng mình cầu vãng sanh đó, mà nó thành vãng sanh. Thì lúc đó niệm A Di Đà Phật ở trong tâm tư đó là phải sáng suốt mà quyết định như vậy đó. Chứ không phải niệm bằng miệng A Di Đà Phật mà được đâu. Mà trong lòng phải có cái sự chuẩn bị buông xả và cầu vãng sanh. Còn cái thọ mạng mà chưa hết là cái số mình chưa có chết. Cái số chưa chết thì bệnh sẽ lành thôi. Đó, nhưng mà cái số mình chưa chết đó mà mình cầu vãng sanh đó thì nó mau hết bệnh dữ lắm. Đó là giống Ngài Ấn Quang dạy. Tuy là mình bỏ thân mạng, mình cầu vãng sanh, nhưng mà số mình chưa hết thì mình trái lại bệnh rất mau lành. Còn cái người mà cầu mau lành bệnh đó, mà lỡ mà mạng đã hết đó, thì nguy hiểm. Mà cầu mau lành bệnh sẽ lo lắng sẽ lo sợ, không biết lành hay không, nghĩ hoài bệnh này có hết hay không. Thì như vậy thì là rất nguy hiểm. Cho nên là không có cần lành bệnh, vậy mà bệnh nó sẽ lành. Nó lành mà nó mau đó kìa. Nó mau lành bệnh. Tại sao? Tại vì mình có lòng thành, cho nên mình tiêu hết nghiệp chướng. Có nghĩa là mình đem hết lòng thành đối với Phật A Di Đà. Mình đem hết tâm thành cầu vãng sanh thì nghiệp ác đời trước nó tiêu hết. Khi nó tiêu thì mình mau lành bệnh. Thay vì phải bệnh bao nhiêu lâu nó mới hết thì bây giờ nó mau hơn. Mà do là bỏ xả không có cầu hết bệnh đó mà được. Trái lại, nếu chẳng buông bỏ muôn duyên, chuyên nhất niệm Phật, như thọ mạng đã hết, quyết định không thể vãng sanh. Vì mình chỉ chuyên cầu lành bệnh, chứ không cầu vãng sanh, nên không do đâu được về cực lạc. Nếu mà mình không buông bỏ thân tâm, mình không hết lòng niệm Phật, mà thọ mạng mình hết đó, thì mình không vãng sanh. Tại vì mình muốn cầu hết bệnh mà. Mình muốn cầu cho lành bệnh, mình sợ chết, mình muốn sống nữa thì mạng đã hết rồi thì mình không vãng sanh. Bởi vì khi bệnh xuống cái là muốn đi Tây Phương. Vậy đó nó lại mau hết bệnh. Còn nếu mà mình cầu lành bệnh thì không có thể nào mà đi Tây Phương được. Tại cầu lành bệnh thì đâu có muốn đi Tây Phương. Muốn ở đây mà. Còn nếu mà mạng mình chưa có hết, chưa có dứt đâu, mình còn sống thêm, mà mình không có chịu cầu vãng sanh mà mình cầu lành bệnh đó, chẳng những không được mau thuyên giảm mà bệnh lại tăng thêm. Cái thứ cầu lành bệnh này là nguy hiểm quá. Mình cầu lành bệnh, Ngài nói nó còn bệnh lâu hơn nữa. Tại sao? Tại lúc mình cầu lành bệnh đó, thì vọng sanh lòng lo lắng sợ hãi vậy. Là lúc mình cầu lành bệnh là mình lo dữ lắm. Mình sợ cái này, mình lo cái kia, cho nên bệnh nó còn lâu hết hơn nữa. Tại cái tâm mình đã sợ rồi, đã lo rồi. Bác sĩ có trị được không? Uống thuốc này có giảm đau hay không?
có hết bệnh không, có sống thêm được không? Cứ lo mấy cái này thành ra là bệnh nó không thuyên giảm, mà nó còn nặng hơn nữa, tại vì lo lắng thì bệnh sẽ nặng hơn. Cho nên trong lòng không lo nữa. Khi bệnh xuống là phải chuẩn bị như vậy. Rất quan trọng cái chỗ cầu vãng sanh, và đừng có mong mau lành bệnh thì bệnh nó mới hết được. Khi bệnh chưa nặng cũng nên dùng thuốc, nhưng vẫn phải tinh tấn niệm Phật. Chớ tưởng nghĩ rằng uống thuốc rồi bệnh sẽ lành. Đó là bệnh chưa nặng. Bệnh chưa nặng thì uống thuốc, nhưng mà đừng có nghĩ uống rồi bệnh sẽ lành, thì lúc nào trong lòng cũng buông cái thân xuống. Tuy nó bệnh nhẹ nhưng mà Ngài cũng buông cái thân xuống, không có cầu hết bệnh. Mà cái bí quyết không cầu hết bệnh, bệnh lại hết. Đó là cái bí quyết. Lòng thành đối với Phật, không có vọng sanh lo lắng là vậy đó. Không có sanh ra lo lắng sợ hãi, tại vì xả cái thân rồi nó không lo nữa. Như Ngài Hư Vân nói,